Và chúng ta thấy rằng khi chúng ta đã có trong tay chiếc passport cũng như là một đứa trẻ ở tại Bồ Đào Nha được phát triển như thế nào về mặt giáo dục từ lớp 1 đến lớp 9 thì các bé học bình thường. Tuy nhiên xếp hạng ranking là đứng thứ 4 trên toàn cầu. Hai nữa là Merkel cũng đã triển khai một cái hệ thống là dạy Skype online về tiếng Bồ Đào Nha. Hiện giờ hệ thống này đã được triển khai ở khu vực Trung Đông và đã có rất là nhiều nhà đầu tư cho con em mình đã triển khai học theo cái hệ thống này rồi. Và sắp tới thì công ty cũng sẽ phối hợp với lại SBS để triển khai cái hình thức này cho chúng ta có rất là nhiều cái. First off, I want to thank everyone for coming here today. Đầu tiên tôi xin cảm ơn các anh chị đã dành thời gian đến với hội thảo ngày hôm nay. It's always a pleasure to do a seminar for NBS. They have been our long-term partner, and they are really an outstanding immigration firm. Và đối với chúng tôi thì luôn là một cái niềm vinh dự và vinh hạnh khi mà chúng tôi làm hội thảo với công ty NBS, bởi vì NBS là một đối tác truyền thống của công ty Merkel. Now, what I'd like to talk about is the Golden Visa Program of Portugal. Và hôm nay thì tôi sẽ bắt đầu cái phần thuyết trình của mình về chương trình Golden Visa. This is perhaps one of the best programs in terms of cost, efficiency, and the best way to get to Europe. Và hiện tại thì nói về những cái mức độ và chúng ta so sánh thì chương trình này hiện giờ đang được đánh giá là chương trình tốt nhất về mặt chi phí đầu tư cũng như thời gian mà chúng ta có được nhận thanh. Originally, the program started as 500,000 euros was the investment amount. Và trước đây khi chương trình được bắt đầu, cái mức đầu tư sẽ là 500.000 euro đầu tư vào. If you are involved in a refurbishing project. Và 4 năm trước thì họ đã có bổ sung thêm một cái khoản đầu tư hạng mục, đó là hạng mục trùng tu công trình. Và nếu như các anh chị trùng tu công trình thì cái tiền đầu tư của chúng ta sẽ giảm từ 500.000 euro xuống còn 350.000 euro. And that's where we saw an opportunity. We figured this was probably the best price for the best product, so we started to do the 350,000 project. Và lúc đó thì chúng tôi nhìn nhận đây là một cái cơ hội rất là tốt cho các nhà đầu tư, bởi vì cái chi phí đầu tư của nó là chi phí khả thi và chúng ta cũng có được cái mục đích cuối cùng của chúng ta là có thẻ cư trú. And in fact, we did the first few visas that were given under this program, and today we're doing over 50% of all the 350,000 euro projects. Và cho tới thời điểm hiện tại thì hệ thống của Merkel đã nhận hơn 40% thị phần trên thế giới về mảng đầu tư thông qua hình thức 350.000 euro trùng tu. Included in the application. Và đối với lại cái bộ 5 tuổi cho tới 30 tuổi mà quốc gia Bồ Đào Nha là một trong những quốc gia hiếm mà có được cái quy chế đó. Now to qualify for the program is actually very, very simple. Và cái điều kiện của nó thì cũng rất là đơn giản. There's no age requirements. Không giới hạn về độ tuổi. You don't need any education or business experience. Mình cũng không cần yêu cầu về học vấn. There's no source of funds or proof of your money required. Cho tới thời điểm hiện tại thì chính phủ Bồ Đào Nha họ không có yêu cầu chúng ta chứng minh tài chính. Basically, the only documents they're going to ask you is your birth certificate, your marriage certificate, and your no criminal certificate. That's it. Và cho tới hiện giờ thì cái hồ sơ mà chúng ta cần nộp với chính phủ Bồ Đào Nha nó chỉ đơn giản là cái giấy khai sinh của con, giấy chứng nhận kết hôn của hai vợ chồng và đồng thời là cái lý lịch tư pháp. So basically, anybody can qualify. That's the good thing about it. Và cái điều tốt nhất rằng là nói về mặt cơ bản thì tất cả mọi người
khi mà có đủ cái khả năng tài chính đều có thể nộp đơn. And to keep it, you only need 7 days the first year, 14 days in years 2 and 3, and 14 days in years 4 and 5, for an average of 7 days a year. Và để giữ cái thẻ cư trú thì một năm á, là chúng ta qua bên Bồ Đào Nha và sinh sống là 7 ngày. Và sau đó thì chính phủ sẽ gia hạn cái thẻ cư trú, và thẻ thứ hai nó sẽ là 2 năm. Và trong khoảng thời gian 2 năm chúng ta sống cộng gộp là 14 ngày. Và lần thứ ba cũng là 14 ngày. Thì cho tới hết năm thứ 5 chúng ta đủ cái điều kiện để mà chúng ta nộp quốc tịch. And after 5 years, you're eligible either for a permanent residency or a citizenship. Sau 5 năm thì chúng ta có hai cái lựa chọn. Một là chúng ta nộp cái đơn xin thường trú nhân luôn, và hai là chúng ta nộp đơn xin quốc tịch. Some key advantages of the program is the whole process is done in less than a year. Và hiện tại thì sau khi mà hồ sơ nộp vào sở di trú thì toàn bộ tất cả các quy trình nó sẽ là khoảng dưới 1 năm chúng ta sẽ có được cái thẻ cư trú cho gia đình. Free education for the children and a very good healthcare system for your parents and family. Một trong những cái mà gần đây có thể gọi là cái xu hướng luôn đó các anh chị, đó là khi mà các anh chị qua lăn tay ở bên phía sở di trú xong rồi thấy cái điều kiện mà về học tập nó tốt á, nên là các anh chị cho con cái mình đăng ký học luôn. Và trong cái khoảng thời gian mà chúng ta chờ thẻ cư trú thì chúng ta sẽ nộp một cái visa đến đại sứ quán Bồ Đào Nha tại Bangkok để mà chúng ta có cái điều kiện cho con cái mình đi qua bên đó để settle down trước khi mà chúng ta có thẻ cư trú. Và đây cái quy định này là đại sứ quán Bồ Đào Nha ở tại Bangkok cũng chấp nhận luôn, và đây cũng đang là một cái xu hướng của người Việt Nam. The Golden Visa gives you visa-free access to all the Schengen countries. Và với cái thẻ cư trú này thì chúng ta sẽ có một cái quyền lợi ưu thế nữa, đó là chúng ta có thể đi dễ dàng di chuyển đến tất cả các quốc gia trong cái khối Liên minh châu Âu. And as a Golden Visa holder, you're tax exempt in Portugal. Và vì các anh chị có cái thẻ cư trú Bồ Đào Nha thì cái điều đặc biệt của quốc gia này là họ không có đánh thuế toàn cầu. In terms of the time frames for the whole process, I'll let Ms. Dang go through that. Và đây là một cái lộ trình định cư cho các anh chị thấy. Hiện tại thì thứ nhất là giả định rằng là chúng ta ký hợp đồng với lại công ty NVS và bên phía hãng luật để hỗ trợ cái hồ sơ cho nhà mình. Thì 1 tháng sau chúng ta sẽ gặp đại sứ quán Bồ Đào Nha tại Bangkok để chúng ta ký ủy quyền luật sư. Ủy quyền luật sư này là cho phép luật sư bên Bồ Đào Nha được quyền mở mã số thuế và mở cái tài khoản ngân hàng cho chúng ta trong cái mục đích là đầu tư. Và sau đó khoảng tầm 2 tháng sau, khi mà chúng ta đã nhận được cái bank account, tức là cái tài khoản ngân hàng rồi, thì chúng ta sẽ tiến hành chuyển cái tiền đầu tư này thì như thế này. Ở đây chúng ta sẽ trả lời được câu hỏi cho các anh chị là khi nào tôi cần đầu tư, thì đây là cái bản quy trình để chúng ta có thể biết và chúng ta tính được cái lộ trình của mình. Và sau đó thì cái hồ sơ của mình sẽ được nộp vào tầm khoảng là 2 tháng sẽ được chấp thuận ở bên phía sở di trú. Đây là cái thời điểm mà các anh chị sẽ cùng qua bên cùng con cái và gia đình mình qua bên Bồ Đào Nha để lăn tay. Và sau khi lăn tay xong thì hiện giờ cái thời gian chúng ta chờ đang là 6 tháng cho tới 9 tháng để chúng ta có được cái công văn đậu cuối cùng của bên phía sở di trú Bồ Đào Nha. Và lúc đó thì chúng ta sẽ tiến hành nhận cái thẻ cư trú tại Việt Nam. Và sau 5 năm thì chúng ta tiến hành nộp đơn xin cái quốc tịch. Hiện giờ cái thời gian chờ quốc tịch đó là 12 tháng. Now what I'd like to talk about is our latest project that we have available now. And it's called Bella Artis Hotel. Và bây giờ thì tôi sẽ qua cái phần trình bày về dự án mới của chúng tôi có tên là Bella Artis Hotel. Now, for all our projects, when you're in the hotel industry, location is the most important thing, and this particular project has a very, very good location. Và đối với lại tất cả những nhà phát triển bất động sản, không riêng gì chúng tôi trong ngành khách sạn, thì cái vị trí địa lý để mà chúng tôi đặt khách sạn là một cái điểm rất là quan trọng. Và đối với lại chúng tôi thì dự án Bella Artis là một trong những dự án mà có vị trí địa lý cho tới thời điểm hiện tại là đắc điểm. And this project has a lot of room in the back, which is very rare in a center of a city, so we're going to probably be the only hotel in the city with an outdoor swimming pool. Và đối với lại cái dự án này, cái điều rất là đặc biệt đó là nó có một cái khoảng sân vườn quốc gia nó rất là rộng ở bên phía sau. Và hiện tại thì trong cái khu vực phố cổ để mà đặt một cái swimming pool mà outdoor là một cái điều rất là khó khăn. Và đây có thể là một trong những cái dự án đầu tiên đặt được cái hệ thống là hồ bơi ngoài trời. So this hotel is located in the historic center of the city, in what's called the cultural center of the city as well.
Và dự án này thì như chúng ta thấy trên màn hình, nó nằm ở trong cái khu vực nó gọi là cái khu vực phố cổ, nó là khu vực trung tâm di sản ở Porto. It's right beside one of the finest art faculties in Europe. Vì sao dự án có tên là Bellas Art? Là bởi vì nó nằm kế bên cạnh cái khoa mỹ thuật đương đại của trường đại học Porto. And one of the good tourist attractions, which is the church Nossa Senhora, which is over 250 years old, is right nearby. Và đồng thời là nó cũng kế nhà thờ Nossa Senhora, và đây là khu nhà thờ có cái niên đại là từ năm 1746 cho tới thời điểm hiện tại. And Batalha Square, which is one of the popular squares in Porto, is also nearby. Và đồng thời nó này nằm kế hai cái quảng trường Batalha, đó là điểm xuất phát của con phố đi bộ Santa Catarina. Và đối với quảng trường này thì từ cái khách sạn của chúng ta đến cái quảng trường thì nó tầm khoảng là 2 phút đi bộ thôi. This is a prime location. So historically, this is a 250-year-old building, and a nobleman used to own this, a rich family, going back 250 years ago. So it's quite a famous building in itself. Và một cái điều mà chúng ta sẽ cảm thấy rất là đặc biệt, đó là cái building này, cái tòa nhà này nó có cái số tuổi là 250 tuổi. Và tòa nhà này trước đây nó là một cái dinh thự của một gia đình quý tộc ở miền Bắc xứ Porto vào thế kỷ thứ 18. So it has the family emblem there, and that will continue with the new building. Và cái dấu ấn của gia đình quý tộc này nó vẫn còn, và đó chính là cái dấu ấn coat of arms, nó nằm ở trên cái mặt tiền của cái building này luôn. Now here, this will be a 4-star hotel, and this is the proposed reception area. Và sau khi mà chúng tôi trùng tu thì chúng tôi sẽ chuyển đổi cái công năng của nó trở thành khách sạn 4 sao. As I mentioned, we have this huge backyard, so we're going to have gardens in the backyard. Và đồng thời thì vì chúng ta đã có một cái khu sân vườn sẵn rồi, nên chúng ta sẽ tái tạo lại khu sân vườn và khu nhà hàng. All the major tour spots are with a 10-minute walk from the hotel. Và đối với vị trí thì nó nằm ở tại ngay chính trung tâm của thành phố Porto, và đồng thời chỉ cách khoảng 5 phút đi bộ cho tất cả các địa điểm du lịch chính thôi, nó rất là dễ dàng cho chúng ta. And Santa Catarina, which is the main shopping and walking street, will be just 5 minutes away. Và cái con đường phố đi bộ mua sắm nổi tiếng Santa Catarina, từ cái vị trí địa lý dự án của chúng ta cho tới cái con phố đi bộ nó chỉ cách là 5 phút. The total project is 53 rooms, and it's for 44 investors. Và đối với quy mô dự án thì đây là khách sạn 4 sao, 53 phòng, và chúng tôi kêu gọi là 44 nhà đầu tư trên toàn cầu. The investment amount is 350,000 euros. Tổng giá trị đầu tư của một suất là 350.000 euro. Each investor will earn 3% each year from their investment. Và từ cái khoản đầu tư này thì chúng ta có những cái lợi nhuận đó là 3% hàng năm. And this particular project offers the feature that we guarantee to buy back your investment whenever you want after the 5th year. Và cái cơ cấu đặc biệt của dự án là dự án cam kết về việc hoàn tiền lại 100% sau 5 năm. So this gives you a safe, reliable way to qualify for the golden visa, but also a good way how to get out. Và đây là cái cơ cấu nó đáp ứng được hai việc. Thứ nhất là việc an toàn cho các anh chị để các anh chị đầu tư, và nó thỏa được cái điều kiện golden visa. Và cái điều kiện thứ hai là nó đưa cho chúng ta một cái cơ chế thoát vốn nó rất là rõ ràng sau 5 năm. So as you say, everybody wants to know that they're getting what they paid for. So as we mentioned, the project was 50 million. The appraisal we have is at 60 million. So you're getting a fair value investment. Tổng cái giá trị mà chúng ta đầu tư cho 44 nhà đầu tư là 15 triệu euro. Và chúng tôi đã làm việc với lại công ty thẩm định bất động sản ở bên phía đất nước Anh Quốc là RICS. Và RICS đã thẩm định cái giá trị bất động sản này sau khi hoàn công xong, và trong khoảng thời gian là 5 năm hoạt động là hơn 16 triệu euro. So in summary, the project is an excellent avenue for you to invest and to qualify for the golden visa of Portugal. Và để tóm tắt thì cái dự án Bellas Art này là một trong những cái cơ hội cho các anh chị đầu tư theo cái chương trình Golden Visa. The process is fast. After you submit your application online,
you will be able to go to Portugal and do your biometrics in 1 to 2 months. Và sau khi mà chúng ta làm xong cái quá trình nộp hồ sơ online và được Sở Di trú họ chấp thuận, thì 2 tháng sau là chúng ta đã đến đất nước Bồ Đào Nha để làm thủ tục lăn tay. The project is an excellent location, which should make you comforting in terms of hotels. Và về vị trí dự án thì các anh chị đã thấy rằng là nó gần rất là nhiều cái khu vực địa điểm nổi tiếng về mặt du lịch, chỉ trong vòng khoảng 5 phút đi bộ mà thôi. After 5 years, you can apply either for permanent residency or citizenship. Và sau 5 năm thì chúng ta có thể nộp đơn xin thường trú nhân hoặc là nộp đơn xin quốc tịch. Once you get your residency or citizenship, we will buy back your investment. Và tại cái thời điểm mà các anh chị có thẻ thường trú nhân hoặc là quốc tịch thì chúng tôi sẽ tiến hành cái thủ tục là mua lại toàn bộ cái khoản cái phần mà các anh chị đầu tư là 350.000 euro. And you only need to go there 7 days a year on average. So it gives you freedom to do whatever you want. Và một năm thì chúng ta chỉ cần đến đất nước Bồ Đào Nha là 7 ngày mà thôi. And you get free 7 days a night free for when you go to Portugal. You can stay in your hotel. Và khi mà dự án hoàn công rồi thì chúng ta sẽ ở miễn phí 7 ngày trong dự án này luôn. So it's a very good package. In summary, the investment is $350,000 plus the IMT tax of approximately $13,000. But once the building is built, you get the tax back. So it's really just $350,000. Một trong những cái lợi điểm rất là tốt của cái việc trùng tu đó chính là khi mà chúng ta khai cái quy chế chúng ta đang trùng tu một công trình mà nó có tới 250 năm niên đại như vậy, thì sau khi mà công trình hoàn công thì chính quyền họ sẽ hoàn thuế cho mình. Nếu trong trường hợp chúng ta mua bất động sản đơn thuần thôi thì chúng ta phải đóng cái thuế này cho nhà nước là 6,5% trên tổng cái giá trị chúng ta đầu tư. Nhưng mà nếu chúng ta khai là chúng ta trùng tu công trình thì sau khi mà công trình hoàn công xong và nghiệm thu đầy đủ so với lại cái proposal mà chúng ta đã đưa ra trước đó thì chính phủ họ sẽ hoàn lại cái khoản tiền thuế này cho mình, tức là mình đóng trước mà mình lại nhận được sau. Thì thật ra thì khoản đầu tư nó không phải là trên 350.000 mà nó chỉ đúng là 350.000 euro mà thôi. The investment is $350,000 and you will earn 3% interest per year. Và tại cái thời điểm mà dự án trong cái tiến độ xây dựng á, thì là chúng ta chưa được hưởng cái phần 3%, nhưng mà tuy nhiên tại cái thời điểm mà dự án bắt đầu kinh doanh rồi thì cuối năm 1 chúng ta sẽ được chia cái lãi suất nó là 3% hàng năm. So I'd like to talk a little bit about our history and track record. Nói về cái lịch sử phát triển của đội ngũ dự án ở tại Bồ Đào Nha thì tôi xin điểm sơ qua một số điểm chính. We've been around in business for over 30 years now. Cho tới thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã có là 30 năm trong ngành. We've brought over 50,000 people to Canada, US, and Europe. Và về cái số lượng người nhập cư thì chúng tôi đã hỗ trợ hơn 50.000 người nhập cư đến các nước là Mỹ, Canada và hiện tại là Bồ Đào Nha. More importantly, we've done over 45 investment projects, including over $2 billion US dollars. Và nói về việc khai thác và phát triển dự án thì chúng tôi đã hoàn thiện là hơn 45 công trình và tổng cái giá trị của nó là hơn 2 tỷ đô. The important thing is every project is okay and there's no problems. So we have a track record that you can rely on. Và điều quan trọng nhất là trong hơn 45 cái tài sản này thì tất cả các tài sản đều được hoạt động tốt, và cái thời gian mà chúng tôi thực hiện cái công trình này cũng đã là 30 năm rồi, thì đây cũng là một cái track record rất là tốt để cho các anh chị tin tưởng vào tập đoàn. And we've been here for 30 years. Và chúng tôi cũng đã có mặt trên thị trường này là 30 năm nay rồi. So I'd like to talk about some of our earlier projects in Portugal. Our first one is the Casa Hotel, which will be opening in spring of next year. Dự án đầu tiên sau cái khoảng thời gian năm 2016 thì chúng tôi điều tra và nghiên cứu thì năm 2017 chúng tôi bắt đầu mở bán dự án đầu tiên là Casa Compania, và dự án này sẽ mở cửa vào tháng 4 năm 2020. This is a 5-star hotel, and every investor in the project has already received their golden visas. Và đây là cái khách sạn 5 sao lớn thứ 3 ở tại Porto. Thì các anh chị tưởng tượng là chỉ có 32 phòng thôi mà mỗi phòng là 72 m2, thì
thì các anh chị nghĩ rằng là đây là một trong những cái tài sản đầu tiên mà Merton đã triển khai, và tất cả 32 nhà đầu tư này đều có thẻ Golden Visa rồi, và họ cũng đang qua cái giai đoạn thứ hai là qua giai đoạn renew thẻ. And the Casa Hotel, the location is one of the main streets in the center of the city. You could not be more central. Và cái vị trí của Casa đó là cái dự án nằm ngay tại trục đường chính, cũng là con đường đi bộ ở tại thành phố Porto. The next project is Sir Cathedral, which is right beside the top tourist attraction in Porto, called the Sir Cathedral. Và dự án thứ hai chúng tôi phát triển là Sir Cathedral giai đoạn 1. Trước đây thì chúng tôi mua cái building này và chúng tôi có cái dự định phát triển thành khách sạn 3 sao rưỡi và nó đối diện nhà thờ lớn. Và tổng cái số nhà đầu tư mà chúng tôi kêu gọi trên toàn cầu là 38 nhà đầu tư. And the project was so popular, we bought the building beside to make the bigger project. Và bởi vì có rất là nhiều cái nhu cầu trên toàn cầu hỏi về cái dự án này, nên chúng tôi quyết định là chúng tôi mua thêm một cái building kế bên, và chúng tôi hợp thể hai cái building này là một. Và hiện tại thì theo cái cơ cấu của dự án khách sạn này, nó có thể đạt đến cái công suất là 80 phòng ở tại trung tâm Porto. And this is an 80-room hotel, which is quite big to be in the central of the historic area. Our third project is on what the most famous street, which is called Santa Catarina, the walking street. Và cái dự án thứ tư của chúng tôi phát triển đó là dự án Phong Ti Nhà. Thì đây là dự án mà chúng tôi đặt tại cái vị trí ngay tại cái con phố đi bộ Santa Catarina. This one will be opening next fall. Và dự án này thì mùa thu năm sau cũng sẽ được mở cửa. Trong số các cái dự án của Merton thì trong năm sau Merton sẽ mở cửa hàng loạt các cái dự án luôn, đó là Sir Cathedral, Phong Ti Nhà và Casa trong năm sau. And in both these projects, and in every project, every single investor has been approved. We've never had a rejection. Và chúng tôi không hề có một cái hồ sơ nào bị từ chối. Tất cả các nhà đầu tư vào những cái dự án của chúng tôi đồng thời nộp hồ sơ đầy đủ theo cái nguyên tắc của bên phía Sở Di trú thì đều được duyệt hồ sơ 100%. And this particular project is just across the river, overlooking the historic area. It's called the Panoramic Hotel. Và về dự án Panoramic thì đây là một cái dự án nó nằm ở cái khu vực ở bên kia sông của thành phố Porto. And this will be opening next year as well. Và đồng thời thì chúng tôi cũng có cái kế hoạch là mở cửa Panoramic vào cuối năm sau. Our last project here is Broadway, and this project is right on the ocean, one block from the beach. Trước đây thì chúng tôi đã từng làm hội thảo với công ty NBS và chúng tôi đã mở bán dự án Broadway Apart Hotel. Nó là hình thức khách sạn và là căn hộ luôn, và là 108 căn hộ. Thì hiện tại thì chúng tôi trong cái khuôn viên của cái buổi hội thảo hôm nay thì chúng tôi đã triển khai một cái dự án mới. Thì những các anh chị thì thấy thì là cái tỷ suất cũng như là cái thời gian mà chúng tôi kêu gọi trên toàn cầu nó rất là ngắn. And this project starts construction this month. Và tháng này thì dự án Broadway cũng đã chính thức là khởi công xây dựng. And the final project is a project just outside the city called Amarante. Và một cái dự án khác mà chúng tôi phát triển nhưng mà nó khác cái thành phố Porto, đó là thành phố Amarante. Trong 8 dự án của Merton thì đây là dự án duy nhất mà chúng tôi phát triển ở một thành phố khác. Đó cũng là một cái quyết định khá là táo bạo của bên phía Merton Group. Nhưng chúng tôi cũng đã nghiên cứu kỹ về cái mật độ về du lịch ở tại thành phố này trước khi chúng tôi quyết định là đầu tư dự án đầu tiên của Merton ở một thành phố khác, thành phố Porto. And construction on this project starts next month. Và đây sẽ là dự án có cái tiến độ xây dựng nhanh nhất luôn ạ. Là bởi vì theo cái áp lực của cái việc là chúng ta đầu tư vào một cái khách sạn mà nó không phải trung tâm á, thì đối với lại đất nước Bồ Đào Nha thì chúng ta có thể khai thác được mạnh nhất là vào tháng 5, tháng 6, tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10, và sau đó từ tháng 11 trở về tháng 4 á, thì cái tỷ suất sử dụng phòng nó sẽ rớt. Nên đó là lý do vì sao bên phía đội ngũ dự án là triển khai cái dự án này là một trong những cái dự án xây dựng nhanh nhất. Now we put together a great team to make sure all the projects are done in a very professional and timely manner. Về đội ngũ phát triển dự án thì ở đây chúng ta sẽ có rất là nhiều bên tham gia vào, như Tele vừa là hãng luật đại diện cho các anh chị nộp đơn vào Sở Di trú, và họ cũng là đại diện cho hãng luật hỗ trợ để mà tư vấn cho chúng tôi cái quá trình làm việc với lại chính quyền thành phố ở tại Porto. Và thì thứ nhất về câu hỏi đầu tiên về 350.000 euro và cái lãi của nó thì
lãi chị sẽ nhận là hàng năm, chứ không phải là cho tới hết 5 năm rồi mình mới gom lại nhận một lần. Vì vậy sau cứ tại cái thời điểm mà dự án xây dựng hoàn công xong thì chúng ta sẽ nhận cái phần đầu tiên là cái phần hoàn thuế nhà nước, và sau đó đến cái và